Khu vực Nam Á đang cực kỳ nóng bỏng vì chỉ sau hơn một tuần, Taliban đã kiểm soát gần như tất cả lãnh thổ Afghanistan. Bước tiến khiến cho nhiều người bất ngờ. Các siêu cường trên thế giới phản ứng ra sao trước diễn biến này? Trong khi Mỹ và Trung Quốc tuyên bố sẵn sàng trao đổi thường xuyên để thúc đẩy giải quyết ổn thỏa tình hình, tránh một cuộc nội chiến hoặc là thảm họa nhân đạo, thì Nga và Trung Quốc vẫn đang mải mê ôn luyện chuyện quá khứ, cam kết cùng bảo vệ thành tựu của người chiến thắng trong Thế chiến thứ hai. Quay lại với mối quan hệ căng thẳng giữa Bắc Kinh và Đài Bắc, Trung Quốc tuyên bố Mỹ sẽ bỏ Đài Loan như đã làm với Afghanistan, nên hòn đảo đừng có mong được Mỹ hậu thuẫn nếu bị Trung Quốc tấn công. Song song đó, Trung Quốc không quên tiến vào ADIZ của Đài Loan. Không những thế, Trung Quốc còn tiến hành tập trận tấn công gần Đài Loan, dằn mặt hòn đảo vì trong thời gian gần đây đã có nhiều hành động không phù hợp. Còn với Mỹ, Trung Quốc chỉ trích một số chính trị gia của xứ sở cờ hoa đang đặt chính trị lên trên mạng sống của người dân. Liên quan đến lời kêu gọi miệt mài của thế giới trong hơn một năm vừa qua về việc truy tìm nguồn gốc đại dịch, Trung Quốc tuyên bố đang tuân thủ đầy đủ các quy định và phối hợp chặt chẽ với WHO để làm việc này. Liên quan đến Mỹ và Iran, nhận thấy Iran không có dấu hiệu ngừng làm dầu uranium, Mỹ phát báo động yêu cầu Iran lập tức ngừng ngay hành động này. Các thông tin đáng chú ý khác, Indonesia long trọng tổ chức lễ quốc khánh lần thứ 76. Cựu Tổng thống Colombia kêu gọi tổng ân xá tiến tới thỏa thuận hòa bình với phiến quân FARC. Hạn hán đang gây rủi ro cho hệ thống thủy điện toàn cầu. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị đang cùng theo dõi Thế giới hôm nay và tôi là Quang Huy. Mở đầu chương trình với thông tin, theo South China Morning Post, vừa qua Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã trao đổi quan điểm qua điện thoại với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken về tình hình Afghanistan. Trong một thông báo ngắn, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết ông Blinken đã thông báo với ông Vương Nghị những diễn biến Afghanistan, bao gồm cả tình hình an ninh và những nỗ lực tương ứng để đưa công dân Mỹ và Trung Quốc đến nơi an toàn. Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ, Ngoại trưởng nước này ông Antony Blinken và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị vừa có cuộc điện đàm về tình hình Afghanistan. Trong đó, ông Blinken đã thông báo với ông Vương về những diễn biến tại quốc gia Nam Á này, trong đó có cả tình hình an ninh và những nỗ lực tương ứng để đưa công dân Mỹ và Trung Quốc đến nơi trú ẩn an toàn. Thêm vào đó, ông Blinken cũng cho rằng Taliban nên tuyên bố cắt đứt hoàn toàn với chủ nghĩa cực đoan, lựa chọn chuyển giao quyền lực một cách trật tự và thiết lập một chính phủ mang tính đại diện cao. Ông Blinken mong muốn Trung Quốc sẽ đóng vai trò quan trọng thúc đẩy tình hình theo hướng này. Trong khi đó, theo truyền thông Trung Quốc, ông Vương Nghị lại có quan điểm hơi trái chiều với Mỹ. Đó là thực tế trên thực địa tại Afghanistan cho thấy không thể tùy tiện áp đặt một mô hình nước ngoài vào một quốc gia có điều kiện lịch sử và văn hóa khác biệt. Ông Vương khẳng định nước này sẵn sàng trao đổi thường xuyên với Mỹ để thúc đẩy giải quyết ổn thỏa tình hình tại Afghanistan nhằm tránh một cuộc nội chiến hoặc thảm họa nhân đạo, không để quốc gia này lại trở thành nơi trú ẩn của tội ác. Song song với đó, thì Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov rằng nước này và Nga với cương vị những nước chiến thắng trong Thế chiến thứ hai nên chung tay bảo vệ sự thật lịch sử, phản đối việc tôn vinh chủ nghĩa quân phiệt, ngăn chặn những ý đồ làm sai lệch về lịch sử. Về tình hình Afghanistan, thì Ngoại trưởng Trung Quốc nhấn mạnh nước này và Nga cần phải bảo vệ các lợi ích hợp pháp ở quốc gia Nam Á này. Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị chỉ trích việc một số chính trị gia Nhật Bản đến viếng đền Yasukuni, nơi thờ những tội phạm chiến tranh, gọi đây là hành động thách thức công lý quốc tế. Theo Ngoại trưởng Nga Lavrov, trong bối cảnh kỷ niệm kết thúc Thế chiến thứ hai, Nga và Trung Quốc đã có sự hợp tác quan trọng trong bảo vệ sự thật lịch sử và phản đối những ý đồ làm thay đổi các thành tựu của cuộc chiến này. Về tình hình Afghanistan, theo thông cáo của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết các lợi ích hợp pháp của Trung Quốc và Nga ở Afghanistan cần phải được bảo vệ. Đồng thời, Taliban phải chịu trách nhiệm và đảm bảo an toàn cho các nhân viên, tổ chức và doanh nghiệp của Trung Quốc và Nga. Và cũng liên quan đến Afghanistan, mới đây Taiwan News cũng đã trích dẫn một bài viết của Global Times, cơ quan ngôn luận do nhà nước Trung Quốc điều hành, cho biết sự hỗn loạn của Afghanistan đang phải trải qua chính là minh chứng cho sự phản bội của Mỹ. Và những gì mà Afghanistan đang phải trải qua rất có thể là tương lai của Đài Loan sau này. Do đó, Đài Loan đừng nên trông chờ hay tin tưởng gì vào Mỹ trong trường hợp bị Trung Quốc tấn công.
Cũng vào ngày 16 tháng 8, cơ quan ngôn luận do nhà nước điều hành của Trung Quốc, tờ Global Times, đã đăng một bài báo có tiêu đề Afghanistan hôm nay, Đài Loan ngày mai, sự phản bội của Mỹ khiến Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan sợ hãi. Tờ báo tuyên bố rằng, với việc thường xuyên bỏ rơi đồng minh của Mỹ, Đài Loan không thể tin tưởng vào chính quyền Washington trong trường hợp bị Trung Quốc tấn công. Tờ báo dẫn lời một người dùng Internet ẩn danh ở Đài Loan nói rằng, cái gọi là liên minh giữa Đài Loan và Mỹ chỉ là một lời hứa suông, mà kết quả cuối cùng là Đài Loan sẽ phải một mình chịu tổn thương. Theo ông Lee Hai-dong, giáo sư tại Viện Quan hệ Quốc tế Đại học Ngoại giao Trung Quốc, nói rằng việc Mỹ rút khỏi Afghanistan là một lời cảnh báo đối với những người ly khai Đài Loan, hay đúng hơn là một dự báo. Ông Lee khẳng định rằng nếu Đài Loan tiếp tục đối đầu trực tiếp với Trung Quốc, thì Mỹ sẽ gạt Đài Loan sang một bên, giống như đã làm với Afghanistan. Và ngay sau đó, Trung Quốc đã điều một máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 5 trong tháng này. Như thường lệ, Đài Loan cũng đã điều máy bay, đưa ra cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của Trung Quốc. Vào ngày 16 tháng 8, một máy bay tác chiến chống tàu ngầm Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAAF đã tiến vào góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không Đài Loan. Đáp lại, hòn đảo đã điều máy bay, đưa ra cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của PLAAF. Theo Bộ Quốc phòng Đài Loan, trong tháng 8, máy bay Trung Quốc đã tiến vào khu vực này vào các ngày 8, 11, 12, 15 và 16 tháng 8. Hầu hết các máy bay đều là động cơ phản lực cánh quạt Y-8, trong đó bao gồm 4 biến thể của máy bay tác chiến chống tàu ngầm, 2 biến thể tình báo điện tử và 1 biến thể tác chiến điện tử. Vào ngày 12 tháng 8, ngoài 3 chiếc Y-8, 4 máy bay chiến đấu Shenyang J-16 của Trung Quốc cũng được phát hiện trong khu vực này. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Không chỉ có xâm phạm ADIZ, một ngày sau đó Trung Quốc còn tiến hành các cuộc tập trận tấn công gần Đài Loan, mang theo hàng loạt tàu chiến và máy bay chiến đấu tập trận ngoài khơi phía Tây Nam và phía Đông Nam của hòn đảo. Theo đó, thì các lực lượng vũ trang của Trung Quốc cho rằng những hành động này là để phản ứng trước sự can thiệp từ bên ngoài và các hành động khiêu khích của Đài Loan trong suốt thời gian vừa qua. Vào ngày 17 tháng 8, chiến khu miền Nam thuộc quân đội Trung Quốc thông báo các tàu chiến, chiến đấu cơ và máy bay chống ngầm đã thực hiện cuộc tập trận bắn đạn thật gần Đài Loan. Một người phát ngôn chiến khu miền Nam tuyên bố cuộc tập trận nhằm phản ánh sự can thiệp của các lực lượng bên ngoài và những hành động khiêu khích từ các lực lượng ủng hộ độc lập cho Đài Loan. Quân đội Trung Quốc cáo buộc các lực lượng ủng hộ Đài Loan đã liên tục cấu kết, gây khiêu khích và gửi tín hiệu sai lầm nghiêm trọng, gây tổn hại chủ quyền của Trung Quốc lẫn hòa bình và ổn định tại eo biển Đài Loan. Quân đội Trung Quốc tuyên bố cuộc tập trận này là hành động cần thiết dựa trên tình hình an ninh hiện tại eo biển Đài Loan và nhu cầu bảo vệ chủ quyền quốc gia. Cuộc tập trận diễn ra sau khi Hải quân Mỹ vừa kết thúc cuộc tập trận quy mô toàn cầu Large Scale Exercise 2021 vào ngày 16 tháng 8 vừa qua. Cuộc tập trận kéo dài 2 tuần ở các vùng biển khắp 17 múi giờ khác nhau, bao gồm biển Hoa Đông, Biển Đông, Biển Đen cho đến Địa Trung Hải. Không những thế, gần đây, Mỹ còn phê chuẩn thỏa thuận bán các hệ thống pháo cho Đài Loan với giá 750 triệu đô la. Quay lại với căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc, hai siêu cường này vẫn chưa hết tranh cãi về vấn đề đại dịch Covid-19. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh đã lên tiếng chỉ trích một số chính trị gia Mỹ vì đã ích kỷ đặt lợi ích của mình lên trên cuộc sống của người dân bằng cách đổ lỗi cho Trung Quốc về việc xử lý sai đại dịch và những động thái mà Trung Quốc cho là vô trách nhiệm trong cuộc chiến toàn cầu chống lại dịch bệnh, khiến cho số lượng tội phạm thù hận người châu Á tại Mỹ tăng vọt và số ca nhiễm Covid-19 của nước Mỹ vẫn đang đứng đầu thế giới. Bà Hoa đưa ra bình luận này sau khi Trung tâm báo cáo thù hận AAPI của Mỹ cho biết ghi nhận hơn 9.000 vụ bạo lực chống lại người châu Á từ ngày 19 tháng 3 năm 2020 đến tháng 6 năm nay. Bà Hoa đã bày tỏ sự cảm thông đến những người Mỹ gốc Á vô tội. Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vẫn còn đang hoành hành, quyền sống và sức khỏe của người dân Mỹ lại không được đảm bảo một cách hiệu quả, dẫn đến nhiễm bệnh và tử vong. Trước những tình huống nghiêm trọng như vậy, một số chính trị gia Mỹ lại áp dụng chính sách không phải để cứu mạng người, mà là để đổ lỗi. Chính quyền Mỹ trước đây đã từng hét lên virus Trung Quốc, còn chính quyền hiện tại thì sẽ sử dụng thông tin tình báo để tiến hành điều tra một phòng thí nghiệm ở Vũ Hán với giả định có tội. Các chính trị gia của Mỹ đang cố gắng lan truyền các nhận xét bất lợi để tuyên bố Trung Quốc có tội và trốn tránh trách nhiệm của chính mình.
Bà nhấn mạnh việc Mỹ đang làm không những không thể tự cứu lấy mình, mà còn tạo ra những kẽ hở, tạo ra làn sóng phân biệt chủng tộc mạnh mẽ. Qua đó, bà kêu gọi các chính trị gia Mỹ chú ý lắng nghe mong muốn với lời kêu gọi của những người Mỹ bình thường, ngừng đặt lợi ích chính trị lên trên cuộc sống và sức khỏe của mọi người, và ngừng đặt chính trị lên trên các nghiên cứu khoa học. Cũng liên quan đến nguồn gốc của đại dịch COVID-19, trong một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, bà Hoa Xuân Oánh cho biết nghiên cứu chung giữa Trung Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới WHO về truy xuất nguồn gốc đại dịch COVID-19 tuân thủ đầy đủ các quy trình của WHO. Theo báo cáo của Washington Post, ông Peter Ben Embrecht, đồng trưởng nhóm nghiên cứu chung của WHO, Trung Quốc đã cho biết trong một cuộc phỏng vấn với truyền thông Đan Mạch rằng hiện nay vẫn có khả năng nhân viên phòng thí nghiệm Trung Quốc mang virus ra khỏi phòng thí nghiệm trong quy trình nghiên cứu. Báo cáo cho thấy, ông Embrecht tin tưởng rằng mặc dù báo cáo chung nói rằng giả thuyết về sự cố trong phòng thí nghiệm là cực kỳ khó xảy ra, nhưng vẫn có khả năng xảy ra. Khi được yêu cầu bình luận, bà Hoa nói rằng báo cáo này chỉ là tin giả. Tôi đã ghi chú lại báo cáo cũng có cân nhắc đến việc ông Embrecht nói với Washington Post rằng cuộc phỏng vấn đã được dịch sai sang tiếng Anh từ tiếng Đan Mạch. Một phát ngôn viên của WHO cũng nói rằng bình luận đã bị dịch sai và cuộc phỏng vấn đã diễn ra cách đây nhiều tháng. Ông Embrecht cũng cho biết các phương tiện truyền thông liên quan đã không phát sóng chương trình cho đến bây giờ và bóp méo quan điểm của ông ấy bằng cách đăng những lời nói của ông mà không đặt vào ngữ cảnh trực tiếp. Bà Hoa cũng cho biết thêm vào ngày 13 tháng 8, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tổ chức một cuộc họp về việc truy tìm nguồn gốc COVID-19 cho các phái viên ngoại giao tại Trung Quốc. Tại cuộc họp, tiến sĩ Yuan Ziming, giám đốc phòng thí nghiệm an toàn sinh học quốc gia Vũ Hán thuộc Học viện Khoa học Trung Quốc, một lần nữa nhấn mạnh rằng các buộc SARS-CoV-2 được tạo ra bởi hoặc bị rò rỉ từ Viện Virus học Vũ Hán là hoàn toàn bịa đặt. Vào ngày 16 tháng 8 vừa qua, ông Adib Hakim, một người di cư sinh ra ở Afghanistan và hiện đang sống ở Pakistan, cho biết anh đang quan ngại sâu sắc về tình hình ở Afghanistan. Nỗi lo này của anh xuất hiện một ngày sau khi Taliban chiếm thủ đô Kabul. Nhiều thập kỷ chiến tranh đã khiến hàng triệu gia đình Afghanistan như anh Hakim phải rời bỏ đất nước của họ. Anh Hakim sinh ra ở Gadet. Gia đình anh di cư đến Pakistan vào năm 1994 khi anh mới chỉ 9 tuổi. Hiện anh 35 tuổi và làm giám sát tại một nhà máy may mặc địa phương ở Karachi, thành phố lớn nhất Pakistan. Anh Hakim vẫn có giấy tờ tùy thân là người Afghanistan nhưng không có ý định trở về quê hương. Hiện tại tôi thấy những người ở Afghanistan đang nghĩ đến việc di cư đến Pakistan. Những ngày này tôi nghe tin tức về tình hình tồi tệ quê nhà, đặc biệt là về tình trạng kinh tế, thất nghiệp tràn lan, các doanh nghiệp gần như là thất bại. Việc chiếm được Kabul nhanh chóng của Taliban diễn ra sau quyết định của Tổng thống Mỹ Joe Biden về việc rút lực lượng Mỹ sau 20 năm chiến tranh mà ông mô tả là tốn hơn 1.000 tỷ đô la. Nhiều người Afghanistan lo sợ Taliban sẽ tiếp tục thực hiện những hoạt động khắc nghiệt trong quá khứ. Trong thời cai trị 1996 đến năm 2001, phụ nữ không được làm việc và các hình phạt như là ném đá, đánh đòn và treo cổ nơi công cộng đã được áp dụng một cách dã man. Tuy nhiên, anh Hakim tin rằng tỷ lệ tội phạm sẽ giảm khi chiến tranh kết thúc. Anh nói thêm, nhiều người sẽ tiếp tục phải di dời đến nơi khác vì kinh tế khó khăn, cộng thêm với cuộc khủng hoảng nhân đạo. Cũng liên quan đến sự hỗn loạn của quốc gia Nam Á này, mới đây, công ty Masa Technology đã công bố ảnh vệ tinh thương mại chụp sáng ngày 16 tháng 8 tại thủ đô Kabul của Afghanistan, cho thấy hàng ngàn người đổ tới sân bay quốc tế Hamid Karzai để tìm cách rời đất nước khi Taliban kiểm soát thủ đô. Ở bên trong sân bay, nhiều người tập trung quanh máy bay ở bãi đổ, cũng như tràn ra đường băng duy nhất để tìm cách lên một chiếc phi cơ nào đó, hòng tìm đường di tản. Khi một chiếc máy bay phản lực của Turkish Airlines chuẩn bị cất cánh, lực lượng an ninh đã tập trung tại một trong những đường băng chính của sân bay để ngăn chặn đám đông. Hàng trăm người cũng đã được nhìn thấy tại các giao lộ gần sân bay. Một quan chức an ninh phương Tây tại sân bay nói với Reuters rằng các chuyến bay quân sự sơ tán các nhà ngoại giao và dân thường đã cất cánh trở lại vào sáng thứ Ba sau khi bị tạm dừng do hỗn loạn. Mới đây, Twitter bị cáo buộc đang áp dụng tiêu chuẩn kép khi cho phát ngôn viên Taliban sử dụng mạng xã hội này để đăng thông tin, nhưng lại cấm ông Trump làm điều tương tự. Mọi chuyện bắt đầu khi tài khoản của ông Zabihuban Mujahid, phát ngôn viên của lực lượng Hồi giáo cực đoan Taliban, chưa được xác minh trên Twitter nhưng có gần 280.000 người theo dõi và thường xuyên được các hãng tin lớn trích dẫn các phát biểu.
Gần đây, ông Mujahid cập nhật về tình hình các đơn vị quân sự đang tiến vào thủ đô Kabul. Lập tức điều này đã khiến cho nhiều giới quan sát lên tiếng. Ông Jérôme Riva, chính trị gia người Pháp, chỉ trích Twitter vì cho phát ngôn viên của Taliban tự do phát ngôn. Ông Riva viết, tự do và dân chủ không còn ý nghĩa khi Twitter tiếp tục cấm tài khoản của ông Trump nhưng lại truyền tải thông điệp của phát ngôn viên Taliban mà không cần cân nhắc. Hiện Twitter chưa trả lời yêu cầu bình luận về vấn đề này. Liên quan đến Mỹ và Iran, vừa qua, trong một báo cáo gửi các quốc gia thành viên, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho rằng Iran đã đạt tiến triển trong làm giàu uranium bất chấp những cảnh báo của phương Tây. Cụ thể, báo cáo của IAEA cho biết Iran đã sử dụng 257 gram uranium được làm giàu dưới dạng urani, IV, fluoride UF4 để sản xuất 200 gram kim loại uranium làm giàu lên mức 20% U-235. Cũng theo IAEA, đây là khâu thứ 3 trong kế hoạch 4 bước của Iran. Bước thứ 4 bao gồm việc chế tạo một tấm nhiên liệu trong lò phản ứng hạt nhân. Ngay sau đó, Mỹ đã lên tiếng báo động trong bối cảnh Washington hối thúc Iran quay trở lại đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân mà quốc gia Hồi giáo ký với 5 cường quốc vào năm 2015, hay còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price nhấn mạnh rằng việc tiếp tục leo thang vấn đề hạt nhân vượt qua các giới hạn trong kế hoạch hành động chung toàn diện là không mang tính xây dựng và trái với nỗ lực đàm phán nhằm cùng nhau quay trở lại tuân thủ thỏa thuận hạt nhân. Vào ngày thứ Ba vừa qua, Indonesia đã tổ chức kỷ niệm lần thứ 76 Quốc khánh 17 tháng 8 năm 1945, 17 tháng 8 năm 2021. Rất nhiều người dân đã hòa vào không khí trang trọng của ngày lễ, cùng nhau tưởng nhớ những anh hùng đã chiến đấu cho tự do của đất nước. Trong buổi lễ, các máy bay trực thăng của lực lượng phòng không đã trình diễn nhiều màn bay lượn đẹp mắt, mang theo quốc kỳ của đất nước. Các hoạt động kỷ niệm khác như là lễ kéo cờ, diễu hành và hát quốc ca, cũng như tổ chức tại Đại sứ quán Indonesia của thủ đô Jakarta. Indonesia là đảo quốc lớn nhất thế giới và là quốc gia Hồi giáo đông dân nhất. Nước này đã tuyên bố độc lập vào ngày 17 tháng 8 năm 1945 sau khi bị người Hà Lan đô hộ trong 350 năm và sau đó là Nhật Bản trong 3 năm rưỡi. Chuyển sang một thông tin ở Hồng Kông, vừa qua đặc khu trưởng Carrie Lam cho biết đặc khu này có thể sẽ cắt đứt quan hệ với một hội luật sư nếu tổ chức này dính líu đến chính trị. Những bình luận của bà Lam được đưa ra trước cuộc bầu cử ngày 24 tháng 8 cho 5 ghế trong hội đồng của Hiệp hội Luật sư Hồng Kông, Hiệp hội Nghề nghiệp và Cơ quan Quản lý cho 12.000 luật sư của thành phố. Các cuộc tranh luận bầu cử gần đây được thực hiện bởi các ứng viên được coi là khá bộc trực, đã làm dấy lên lo ngại của một số quan chức chính phủ về chương trình nghị sự chính trị. Hôm thứ Bảy ngày 14 tháng 8, tờ Nhân dân Nhật báo của Trung Quốc đã kêu gọi Hiệp hội luật sư này không trở thành một nhóm chính trị hóa và cho thấy nó khác với Hiệp hội đại diện cho các luật sư. Bà Lam cũng cho biết bà không có thời gian biểu rõ ràng cho việc thực thi luật của Trung Quốc nhằm trả đũa các lệnh trừng phạt của nước ngoài ở Hồng Kông. Còn tại Colombia, vừa qua, cựu Tổng thống Álvaro Uribe đã kêu gọi tổng lệnh ân xá trong bối cảnh quốc gia này tìm cách tiến tới thỏa thuận hòa bình với phiến quân FARC. Ông Uribe đã điều hành Colombia từ năm 2002 đến năm 2010. Ông đưa ra lời kêu gọi lệnh tổng ân xá khi tiếp các quan chức có liên quan đến tòa án công lý chuyển tiếp của đất nước CFP tại nhà riêng. Tòa án được thành lập theo một thỏa thuận hòa bình năm 2016 để truy tố các cựu phiến quân FARC và các thủ lĩnh quân đội vì các cáo buộc tội ác chiến tranh và có quyền áp dụng các mức án nhẹ hơn hệ thống tư pháp thông thường. FARC, các lực lượng vũ trang của Colombia, lực lượng bán quân sự và thậm chí cả các thành viên bên thứ ba có liên quan đến việc gây ra tội ác đã bị xét xử. Truyền thông địa phương đưa tin chính phủ Ai Cập đang gấp rút xây nhà ở xã hội tại thành phố Bát, ngay bên ngoài thủ đô hành chính mới ở sa mạc phía đông Cairo, nhằm phục vụ cho hàng ngàn công chức cấp trung, dự kiến sẽ chuyển đến làm việc tại thủ đô mới. Phát biểu trước phóng viên, ông Amar Mander, người đứng đầu cơ quan phát triển thành phố Bát cho biết công trình xây dựng nhà ở xã hội được triển khai vào cuối năm ngoái, bao gồm 100.000 căn hộ. Mỗi căn hộ dành cho gia đình 4 thành viên và việc bàn giao những căn hộ đầu tiên sẽ bắt đầu từ tháng 12. Khu phức hợp nhà ở xã hội rộng lớn ở thành phố Bát được tổ chức từ các khối chung cư 6 tầng đồng nhất với 4 căn hộ trên mỗi tầng. Tại đây, những dải panel có hình tổng thống Ai Cập sẽ được treo dọc suốt chiều dài mỗi tòa chung cư. Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản mới đây thông báo đã phát hiện một hòn đảo mới ở vị trí gần đảo Ikuto thuộc quần đảo Ogasawara ở Thái Bình Dương, cách thủ đô Tokyo khoảng 1.200 km về phía nam.
Giới chức địa phương cho biết hòn đảo này hình chữ C và có đường kính 1 km, xuất hiện sau khi một ngọn núi lửa trong khu vực bắt đầu phun trào vào ngày 13 tháng 8 vừa qua. Trước đó, Nhật Bản từng phát hiện các hòn đảo mới vào những năm 1904, 1914 và 1986, song tất cả đều là đảo chìm. Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, thủy điện là nguồn năng lượng không phát thải hàng đầu trên thế giới và chiếm gần 16% sản lượng điện thế giới. Tuy nhiên, hạn hán do biến đổi khí hậu đã gây ra những gián đoạn khá lớn. Tại miền Tây nước Mỹ, Brazil và Trung Quốc, chính phủ các nước này đang ngày càng phụ thuộc nhiều hơn với nhiên liệu hóa thạch. Đơn cử như ở Mỹ, tại đập Hoover khổng lồ 2.000 MW trên sông Colorado, nơi 1 MW có thể cung cấp năng lượng cho 1.000 ngôi nhà, sản lượng điện đã giảm khoảng 25% trong tháng 7. Còn tại California, Thống đốc Gavin Newsom cho phép sử dụng máy phát điện và động cơ diesel thải ra nhiều khí nhà kính. Ở Brazil, thủy điện là nguồn cung cấp điện hàng đầu với 61%. Tuy nhiên gần đây, hạn hán đã khiến cho dòng nước và các đập thủy điện giảm xuống mức thấp nhất trong 91 năm. Nước này đang tìm cách kích hoạt các nhà máy nhiệt điện để bù đắp lượng thủy điện sụt giảm. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một thông tin về động vật. Tại Singapore vừa qua, một con gấu trúc khổng lồ tại công viên động vật hoang dã nước này đã hạ sinh một đàn con. Đây là một sự kiện hiếm có đối với một loài có nguy cơ tuyệt chủng. Hai nhân vật chính trong câu chuyện này là Panda Kai Kai, 13 tuổi và Zizia, 12 tuổi. Cả hai đã bước vào mùa sinh sản thứ 7 vào tháng 4 năm nay với sự hỗ trợ của thụ tinh nhân tạo. Sau khi đến Singapore vào năm 2012 theo chương trình cho vay tạm kéo dài một thập kỷ từ Trung Quốc. Tổ chức Bảo tồn Động vật Hoang dã Singapore WRS nói với Reuters, với trọng lượng khoảng 200 gram, chú gấu trúc con được sinh ra vào thứ Bảy ngày 14 tháng 8. Tuy nhiên đến nay giới tính vẫn chưa được xác định. Gấu trúc khổng lồ nổi tiếng là khó nuôi trong điều kiện nuôi nhốt. Những con cái như Zizia chỉ rụng trứng một lần mỗi năm và khả năng sinh sản của nó cũng đạt đỉnh chỉ trong 24 đến 36 giờ. Ngoài Trung Quốc, chỉ một số quốc gia đã thành công trong việc nhân giống sau nhiều năm. Tuy nhiên, đối với những nơi đã thành công, việc gấu trúc con chào đời khỏe mạnh không xảy ra thường xuyên liên tục. Gấu trúc thường sinh con vào tháng 6, tháng 7, tháng 8 trong năm sau thời gian gấu trúc mẹ mang thai từ 3 đến 5 tháng. Những con gấu trúc con sẽ có màu hồng và không có lông. Con mới sinh chỉ nặng khoảng vài trăm gram, khoảng 1/1000 trọng lượng của mẹ. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.